Chương trình hôm nay được bảo trợ bởi học khu Huntington Beach Union High School District. Okay, I saw you walking. Okay. Hey, tôi khán giả một lần nữa trở lại chương trình Passport to Thành Công và hôm nay mình có mặt ở đâu, Mai Khanh? Hôm nay mình đang tại Irwindale và một cái chỗ mà họ đang sửa soạn cho Rose Parade. Chắc quý khán giả đã biết, đúng rồi, là mình đang đứng trước cái float, cái xe hoa. và đặc biệt cái Rose Parade của ở đây là chắc chắn nhiều người không biết đến là cái luật là mỗi cái phần mà trên cái xe hoa là phải có một cái vật chất mà của từ thiên nhiên, là một là hột giống hay là hoa hay là nó có nhiều như là gạo. Họ có đúng rất không? nhiều những cái interesting way như là gạo, Yeah. có những cái hộp cà phê, có rất nhiều những cái vật Cái lá lúa nữa right? thì mình sẽ chắc mình nói cũng đủ rồi, chắc bây giờ mình sẽ cho quý khán giả xem behind the scene của cái Rose Parade năm nay. Và xin khán giả mình tiếp tục theo Khang và Mai Khanh đi gặp những người đã chuẩn bị cho cái Rose Parade. Let's go! Alright, quý khán giả, thì một lần nữa mình đã bước vào trong cái công viên mà họ đang chuẩn bị những cái float này. Và đặc biệt hôm nay Khang đang đứng kế bên ông Chris. Chris là đặc biệt. Chris, can you introduce yourself to our audience and what is your role for the whole Rose Parade? My name is Chris Lofthouse and I'm President and CEO of Phoenix Decorating Company. Okay. So Chris, I'm sure all the audience right now is interesting. How many float do we have this year? Phoenix Decorating has the honor of building 16 floats for the Rose Parade. Okay, so there's other company as well. There's other companies. There's only three companies that build floats for the Rose Parade. So and you are one of the companies. We are one of the companies. Okay, so ông Chris, ông là president của hãng gọi là Phoenix Decorating Company. Họ là một trong ba cái company mà lo về decorate cái float cho cái Rose Parade. And ông nói là trong cái hãng của ông, cái company của ông đang take care là 16, right? 16. We have 16 under contract. Là 16 cái parade. The Tournament of Roses puts on the Rose Parade. I see. And what you do is if you want to participate in the Rose Parade, you do an application with the Tournament of Roses. They review the application and invite you. Once you are invited, then you become a prospective client of any one of the three builders that build. I see. I think that's important, right? Because khán giả thì cái này chính Khang cũng không có biết nào, nhưng mà cái Rose Parade nó gọi là cái Tournament of Roses là nó là một cái cuộc cũng như là thi đua mà về một cái float mà Rose hoa hồng. Và họ sẽ nộp đơn vào, mà khi mà họ nộp đơn vào đó thì nếu mà họ được chọn thì họ sẽ chọn một trong ba cái hãng mà build cái float cho họ thì họ mới vào được cái parade, chứ không phải là những cái parade như là mình hay quen thuộc như là Tết parade đi. Diễn hành Tết của mình là mỗi người cứ tự dựng một cái float rồi đem tới rồi đi vào trong cái parade. So what would be like the average price for to build a float? Floats, the average is right around $300,000 right now to enter a float in the float. Okay, và Khang hỏi ông Chris là thường cái giá tiền một cái float thường là bao nhiêu? Thì ông nói mỗi cái float là thường là 300.000 đồng. 300.000 đồng. Wow, that's a lot of money. Well, if you think about it though, the amount of people that watch the parade is in the 50 to 60 million range worldwide. So if you look at that exposure, and if you look at what it costs to advertise like in the Super Bowl, which is it's a lot more. It's 10 times more. And so it actually, when you think about how many people you affect and how you get your organization and how exposed you get, it's actually quite economical. Thì ông Chris Khang mới nói ổng là 300.000 đồng nó không phải là rẻ đâu đây.
Nhưng mà ông nói nếu mà mình nghĩ lại đó thì ví dụ như là một cái hãng, một cái company hay là một cái organization nào họ muốn quảng cáo đi, mà họ muốn quảng cáo, tại ông nói là mỗi năm cái Rose Parade là you said like 50, you said how many million viewers? 50, 60 million people. 56, like ông nói có 50, 60 triệu người xem Rose Parade. Coi như là nó cũng gần bằng coi như là một cái game Super Bowl. Coi như là bên Mỹ mình là Super Bowl là ngày mà hai đội football chơi với nhau, đó là Super Bowl. Thì ông nói chung là mình nghĩ lại cái trả tiền quảng cáo Super Bowl nó rất là mắc hơn nữa, nó cũng đến mấy triệu. Nhưng mà cái này cũng cỡ số người coi nhưng mà chỉ có 300.000 hay là mấy trăm ngàn đồng, thì ông nói là nói qua nhìn lên nói đi nói lại thì nói nó cũng là lợi hơn. So for your company, are you doing this whole year or just for the Rose Parade only? No, this is it's full time all year. Full time. It takes us all year to construct. Okay. As many floats as we have. We have designs being submitted in late January, early February. Okay. And then we start the process with the Tournament of Roses as far as getting OKs on design, so on and so forth, and talking to a client and making sure that the client understands what's, you know, you will know exactly what you're getting from a rendering that we do for you. And then from that point, we start the construction process. Okay. And then it's a very simple contract. It's not very, you know, it's not very complicated. It's just the float building part is the complicated part, but we take care of all of that. Yeah. So it takes, and I will be back under construction with several of our clients in March. Okay. And then we will, as we start go the through process the year, again. we are designing and constructing and designing and constructing, but it's a year's process to produce what you see. Produce what you see on the day of, right? Yes. Okay, thì Khang hỏi ông Chris thì thường một cái mình dựng lên một cái float này là bao lâu? Thì thường như mình cũng hay quen là như là diễn hành Tết hay là những cái diễn hành mình cứ nghĩ là đến gần cái tuần đó hay là cái tháng đó thì mình sẽ dựng cái float. Nhưng mà ông Chris ông nói là cứ mỗi sau khi một cái Rose Parade nó ngừng hết thì bắt đầu cả tháng 1, tháng 2 người ta sẽ nộp đơn vào và người ta sẽ submit những cái design, và sau đó hãng company của ông Chris ông sẽ bắt đầu design và nói chuyện với cái hội đoàn đó hay là một cái company đó, và sau đó ổng mới làm một cái này gọi là what do you call this, is like without the rose, like a dry, is what they call like dry model or dry, no? Well, it's just a frame. This is ready for decoration. Okay. So the paint indicates what our floral director was going to put a color of flower. I see. And you can see where the foam is, and that's where we will it's like put orange. This is orange, yellow, blue. Mostly roses. Roses in the center, and then you can see many different materials. Like up on the rose there, you can see the dry material that's already been applied. But every square inch has to be covered in an organic material. Okay. Inorganic material, flowers. When do they start putting the flower in? Like it's like a few days before the parade, or the dry material starts going on in early December. Okay. Because the dry lasts longer and it and when you say dry material, are you saying like meaning paint? Seeds, the organic dry material. Many hundreds of different kinds of seeds to get different colors. I see. The fresh material that you're talking about, the last 3 days. Okay. Nó có hai cái đồ mà mình bỏ lên một cái float này đó. Một cái là gọi là dry material là những cái đồ khô, và một cái nữa là gọi là organic material là như là hoa đồ đó. Thường á, đầu tháng 12 là họ bắt đầu họ bỏ vào cái dry material, những cái là hột giống mà nó có cái màu theo đó họ bỏ vào trước, và sau đó là cỡ 3 ngày trước khi mà mình có bắt đầu parade thì họ mới bỏ hoa vào. This is probably the main float, right? Because you have like this is actually one of our smallest floats. This particular float is just opens the parade. This is the first. This is the first one because I see it as because it says Rose Parade presented by Honda. Yeah. And they are the sponsoring. Yeah, for the whole parade. Là mình thấy cái float này thì cái float này rất là nhỏ. Nhưng mà ông nói cái flow này là của hãng Honda, là tại vì hãng Honda họ sponsor cả cái parade luôn, cả một cái Rose Parade luôn, và cái company của ông Chris, Phoenix Decorating Company đã được hân hạnh để decorate cái flow. So Chris, thank you so much for giving us a little background on Rose Parade. I think this is our first time
So I mean, it's a lot to learn. I mean, I learned a lot of things, and I think there's a lot more than just watching the parade. Hopefully, when Chuck will take you through the building, Sure. there's plenty to see. Okay. And thank you so much. Pleasure meeting you, sir. All right, and can't wait to see the. And then we're gonna go back to the Kính chào quý khán giả Little Saigon TV. Thì hiện tại bây giờ Mai Khan đang ở một cái trạm rất quan trọng cho cái road parade hôm nay. So first thing, can I have you introduce yourself as well as what is your role today here at the preparation for road parade? Sure. My name is Rocky. Here I'm one of the people in charge of the seeds and dry goods department. So what we do is we control everything essentially that goes on the floats that's dry. So that's beans, seeds, ground up beans and seeds, flours, things of that nature. So there's buckets here of different flours that we have that are ground and processed. We have different things here like ground onion seed. Wow. Yeah, Oh. flaxseed. So every one of these barrels actually has a different item that we use to decorate the float. Alright, so đây là Rocky. Ông Rocky và cái vai chính của ông Rocky đây đó là ổng là cái người chính mà phát ra tất cả những cái như là những cái hạt, những cái hoa, những cái cành hoa khô, có những gì mà nó khô hoặc là nó là một cái hạt, một cái seed. Thì ổng có tất cả ở đây để có thể là chia ra cho tất cả những người để trang trí cho tất cả những cái xe hoa cho hôm nay luôn. So does anybody purchase their own things to bring it in, or does it have to come from the station? No, it has to come from here. So what happens is when the floats are designed, they get a recipe essentially. So they know exactly what goes on the float and how much of it goes on the float. So everything's purchased ahead of time and ordered, so we know what's going on and can control that a little bit better. Right, so I see. So cho quý khán giả xem á, là họ có rất nhiều những cái hạt khô, những cái seed, những cái hoa khô, là tại vì cái này là chính là cho cái màu mè trên cái xe hoa. So ví dụ là khi họ nộp đơn, họ chuẩn bị làm cái xe hoa như cách nào thì họ sẽ cho những người công ty biết là họ sẽ dùng những cái món này hoặc là họ cần những cái màu mè này, và bên đây thì họ sẽ sửa soạn cho người đó có thể là chuẩn bị trên những cái xe hoa đây. Can you tell us a little bit more about what are some of the different items that they have here? So I see there's another one that's rice. So we have rice. So this is rice that's actually been ground up, partially ground. Okay. And that's used for pretty much most of the white that goes on the float. And then there's even things like clover seeds. So there's different styles. So this is a white clover seed, and then this is a yellow clover seed. Okay, cool. So depending on what colors they need, they can So cái chính là mình cần cái màu mè, so như là họ dùng cơm, họ grind up, họ cạo xuống để cho nó là như mờ. Can I touch it? Yeah, okay. go for it. Họ làm như là một cái powder để cho mình có thể là trang trí trên cái xe hoa của mình. Thì đây là gạo nha quý khán giả. Và nếu những cái xe hoa nào mà cần màu trắng thì họ có cái màu trắng ở đây. Nếu họ cần một cái màu xám, một cái màu vàng thì theo cái màu mè của những cái xe hoa thì họ sẽ có những cái món đó cho những người khác. And then for all of this, usually for all of these different dry goods that you have here, is it typically used like totally all up by the end of this parade? A lot of things, yeah. So even just yesterday we ran out of some ingredients, so some things have to be reordered to make sure we have it. But for the most part, a lot of these things that are left over, they're just packed away in these bins and then reused again. So there's no waste at all as well. Awesome. So như là họ nói là tất cả những cái món khô này đó thì họ sẽ dùng by the end of the period too. So that's awesome. Yeah. And then could you also let us know like about when do they start putting on these the dry ingredients? So normally up until about the 29th is when the dry ingredients are done being put on, and then that's when everything goes completely fresh. So all the fresh roses, fresh flowers, live plants, there's Christmas trees and things of that nature, and they're placed at that time, especially because those are fresher. They need to make sure they last longer, so then by parade day they still look as good as they did when we put them on. Okay, so cho những cái nào mà nó là khô thì họ sẽ bắt đầu gắn vô trên những cái xe hoa hôm ngày 29 tháng 12, so khoảng chừng là 3-4 ngày trước khi họ có cái diễn hành. And then also too, how do they get these different ingredients stuck onto
floats? So glues, actually. There's two different types of glue that we use, a white glue and a clear glue. So depending on the ingredient, depends on which glue they would use then. But the glues are actually water soluble as well. So for the environment as well, if there's rain or anything of that nature, they are water soluble. So we don't have to worry about pollution and things of that nature. Okay, so họ nói là cho những cái này thì họ sẽ dùng những cái keo để dán lên trên những cái xe hoa và cũng như để có thể là giúp cái thế giới của mình cũng như là để cho nó environment friendly. Họ nói là những cái keo đó là water soluble. So nếu chẳng hạn là hôm ngày đó nó mưa và những cái keo nó bị giọt xuống thì nó không có sao, nó không có ảnh hưởng gì xấu trên cái thế giới của mình ở đây luôn. And then also too, because we noticed that there's a lot of volunteers. Are you all volunteers here as well too? Yeah, pretty much. We all are here, this time of year. A lot of the people that are here are students and different organizations, local organizations that sign up. Most of the people in the green or the black jackets work here, or we're seasonal, or there are people that work here year-round because it is a year-round project to build them. It's a year-round project. Yeah, because. Well, that's like the metal and fabrication. That normally starts like mid-year because they have to build the metal frames for everything, and then on top of that, they have to sculpt everything. So everything that you see is hand sculpted and painted by the artist here. Awesome. Alright, thì như là Rocky đây cũng như là tất cả những người nhân viên mình thấy là đang mang áo màu xanh hoặc là màu đen thì đây là những người làm việc thiện nguyện, và như Rocky có chia sẻ luôn là thường cái vai trò này là hàng năm. Thì nửa năm là họ sẽ bắt đầu làm những cái máy móc để cho mình có cái xe hoa, nên cuối năm thì mình sẽ có nhiều người làm việc thiện nguyện ở đây too. And let me ask you, I'm wondering this question too. How early did you get here to help prepare for this event here? We got here at about 7:20, 7:30 this morning. Yeah. Really? Okay, one last request here. Can we see one, like the most interesting color? The most interesting color. So there'd probably be two. There's this one, which is Sudan grass. So it's a couple different types of grass seeds in the color. And then at the very end, oh yeah, yeah, but just for whoever needs them. Oh yeah, we can just throw it right there. Thank you. This is cranberry seed, and it's a very, very bright, vibrant red. So quý khán giả thấy là có rất nhiều màu mè cho tất cả những cái xe hoa. Thì có cái màu đỏ, mình có cái Sudan grass nó màu nâu. Thì thường là tất cả họ có thể dùng như là đậu, họ dùng hạt, họ dùng bên đây là có coffee beans luôn. Thì họ cạo nó xuống để cho mình có thể là gắn vô lên cái xe hoa luôn. So cái này là cái màu nâu, so this is coffee beans for summer animals here. So and then cũng như quý vị thấy là có rất nhiều những cái món là organic, như là không phải là từ một cái công ty hoặc là một cái hãng nó đặt ra, mà cái này là như là hoa, đậu, những cái món organic, đồ sống. Yes. All right. Well, thank you so much, Rocky. And all right. So once they are on the float themselves, do you recycle any of these materials, or what happens? Yeah. So a few days after the parade, the floats will make their way back here to the warehouse. What will happen is they will begin disassembling some of the bigger items that can be scraped off, that can be reused. We actually will save and reuse the following year. So a lot of stuff is reused if we can salvage it. Okay. So cho tất cả những cái món nào mà họ dùng trên cái xe hoa thì nếu họ có thể là lấy nó ra hoặc là dùng lại cho năm sau thì họ cũng có thể dùng lại được. Và cái đó là như là những cái cục nào mà nó lớn, như là những cái đậu hoặc là những cái coffee bean, nếu họ có thể lấy ra được thì họ sẽ dùng lại cho năm sau. So recyclable. Alright, awesome. Thank you so much, Rocky. Thank you.
recorded. Thì kính chào quý khán giả LittleSaigon TV. Thì kế bên Mai Khanh thì như mình thấy có rất nhiều những cái hàng hoa ở đằng sau đây, và Mai Khanh có một người volunteer đang đứng cái bên. So hello, and if you can just introduce yourself just a little. Desa Zuziak, and I'm from Dana Outrigger Canoe Club in Dana Point, and I'm also a member of the Newport Beach Elks Lodge. So I got a group of our paddlers to come up, and we're here volunteering for the Elks Lodge and also just for the other floats that are here. So we're taking all the flowers and all the plastic off the flowers right now so that they can start doling them out to all the different floats that you see, and they'll start putting those on in the next day or two. Alright, so đây là cô Tisa, và cô là một người làm việc thiện nguyện để chuẩn bị những cái hoa cho cái diễn hành Rose Parade. Và như cô nói là cô trong nhóm Elk in the Newport Beach, Newport Beach area. So cổ cũng như là có nhiều các em làm việc thiện nguyện đã ra đây từ bên Newport Beach đến đây để giúp sửa soạn những cái hoa cho hôm nay. So I know that you mentioned you're a volunteer, that you are preparing all these flowers. So first off, what is the process like to get all of these flowers here? Do you know? Well, today all the roses are coming in, so you're seeing all the student volunteers that are getting community service. They're unloading them, and they come in from Ecuador, Colombia, all over the country, and every float is allotted a certain number of bundles that's all been planned out in the design. And so the flowers that I'm working on the carnations, are in bundles of 25. So a volunteer might be told, you need to go get 25 bundles. So they'll grab 25 different bundles of the red carnations, and they have a spot on the float that they're meant to go on. And it just makes it easier for the volunteers to come grab the flowers that they need for each float. So, but we have to unwrap all the plastic. And then there's volunteers out there that will start putting all the roses in the little vials, because they all go in a plastic vial that then get put into the float. And then how early do we put in these flowers? They're starting this week. Yep, they're starting this week. They're finishing up all the dry flowers and the seeds and the beans and the bark and the pampas grass, as you can see. And probably Wednesday, Thursday, they'll start. Tomorrow. They'll start putting on the flowers. They have to get them in. Yeah. So cô Tisa cũng có nhắc là hôm nay mình có rất nhiều những em học sinh đang làm việc thiện nguyện. Thì cho những em học sinh này thì có rất nhiều những em từ những nơi khác đã tới đây để có thể giúp chuẩn bị cho hôm nay. Và cũng như thì như quý vị khán giả đang xem đó, là các em đang lấy những cái hoa hồng từ cái xe và lấy ra, mỗi hoa là mình phải lấy ra những cái bọc plastic để cho chuẩn bị. Và cũng như là mỗi xe hoa sẽ có một cái bundle riêng của họ để họ có thể là trang trí cho cái xe hoa của họ luôn. And I know that you mentioned that you did bring out a couple of volunteers as well too. Are you one of the volunteer coordinators, or are you here just to coordinate your group? I'm, a member of the Elks, and the float is Elks USA, so it's coming from, volunteers are coming from all different Elks lodges. So I put it out to my paddle group and said this would be a fun thing to do as a group. Like, let's go up, and I've never done part of this. And so I said, let's go up and do this. So some of them are like, okay. So I have a group coming tomorrow night and another group coming Thursday. So we're having a good time. So cô Tisa là trong một cái nhóm Elks, và họ có một cái xe hoa riêng của cái nhóm. Và cho cổ thì cổ thấy là đây là một cái cơ hội rất tốt cho các em, thì cổ đã nhắn với các em mà cổ biết để cho có thể là recruit các em đó để giúp làm việc thiện nguyện cho hôm nay luôn. And you know what? That you're speaking of the Elks, I noticed that there is a parade float as well for the Elks. The first time in 25 years that the Elks has had a float in the parade, so we're very excited about that. And can you tell us a little bit about the float as well too? We have our national hoop shoot winner, which is one of the charities that the Elks is famous for, and we have a Vietnam veteran who's won 2 purple, who's
been awarded 2 Purple Hearts that will be on there because we also are a big supporter of the veterans. And so we have Elks members from all over the state coming to help work on it. So it's been fun. So họ cũng có một cái xe hoa cho cái nhóm Elks, và như cô có chia sẻ luôn là trong cái hội Elks của họ thì họ là một cái nhóm mà rất lúc nào cũng ủng hộ những người veteran, và cô cũng có cho mình biết luôn là trên xe hoa của họ sẽ có một người Vietnam veteran luôn. Thì người đó, and they're going to be on the parade float as well too. Yep. Oh and wow. We have one of our scholarship winners because they also award a lot of scholarships to students too. They're very big in helping you. Và nhóm của họ cũng có một cái tiền học bổng cho các em học sinh luôn. Thì cũng như là những em học sinh nào mà đã thắng cái tiền học bổng này thì em đó có cái cơ hội để ngồi trên cái xe hoa luôn, chung với cái người Vietnam veteran too. And again, like we know that there's so many different volunteers here. They're from all over. Yeah, you've got high school kids, you've got Lions Club, Kiwanis, City of Hope. There's just so many. And you have the Queen's float here, you've got the opening float. Oh, okay. And so now that we kind of saw the flowers here, would you mind taking us over to the float to check it out? Yeah, that'd be awesome. Cool. Let's go. So, quý khán giả, mình đang kế bên một xe hoa của nhóm Elks National Veteran Service Commission. Và bên đây thì Mai Khang có một người kế bên đây làm việc thiện nguyện. So, if you can introduce yourself. I'm Laurel Meister, and I'm here to help out, volunteer for the Elks Rose Parade float. And I'm working on gluing beans. So we have to make sure that all the beans cover completely the area, because every single inch of this has to be covered in a natural material. So I have my cup of beans and my special glue, and I'm going through and making everything just right, just covering up every little bit. So, đây là cô Laura và cô là một người làm việc thiện nguyện cho cái nhóm Elks để sửa soạn cho cái xe hoa, và cô nói là cái vai chính của cô là người mà đang kêu tất cả những cái hột đậu trên cái xe này. Thì như mình đã chia sẻ rồi cho cái Rose Parade đây, đó là một cái luật của họ, đó là tất cả những cái chỗ nào mà trống hoặc là có sơn là mình phải có một cái natural substance, mình có một cái organic, một cái gì mà sống, mình phải che tất cả những cái màu mè đó. Thì here we have like the beans, and I know that you mentioned that these is flowers. Yes, these are flowers that are just the petals are cut and just the purple part, and then they take them and they blend them to make them a finer material, and then they're glued on. Okay, and then đây là cũng như là hoa tím mà họ cắt ra làm cái petal là cái cánh thôi, and then họ phải xay xuống để có thể làm một cái bột để họ có thể là che lên trên cái xe này luôn. And then again, is this all of your work as well too? Or? No, I didn't do this, but this is likely onion seed and flour. All right. Rice. Rice. Yeah, we saw it earlier. Onion seeds that have been ground up and glued very carefully. Oh wow. So đây là tất cả những cái, cổ nói là đây là onion seed, là hột hành, và cũng như là đây là gạo mà họ đã xay xuống để có thể là có cái phân kiểu này. And you can see the beans up here. Cũng có cái đậu ở trên đó luôn. And so, how long have you been volunteering with this organization here? Just today. So it's your first day volunteering with them today. Okay, so đây là ngày đầu tiên mà cô Laura đã bắt đầu làm việc thiện nguyện chung với cái nhóm hôm nay. What is your next task here? So I noticed that again, you're putting the beans together. What is your next task here for them? Honestly, I've been on beans for about 3 hours now. 3 hours. And I've only been working on the other side, so now I probably have an hour or two of beans on this side. So it's beans. Oh, wow. Okay. So cô nói là cô là 3 tiếng nay đó là cô là người chính để bỏ và kêu lên những cái đậu thôi. Thì cô thấy là bên đây là cô sẽ làm xong và cũng như phải làm bên hông bên kia luôn. So a big task for you, and I hope, this looks fun. It looks beautiful. Yes, definitely. And such intricate work, but it's all well worth it in the end. It will be beautiful.
Yeah. Okay. Well, thank you so much, Laura, and have fun and enjoy it. And we can't wait to see it on the day of. Thank you. Thank you so much. Thank you. You too. Awesome. Thank you so much. So your daughter's here too. Yes.